Trong Đấu La Đại Lục, như các bạn đã biết, Đường Tam muốn trở về Hải Thần Đảo để bắt đầu truyền thừa thần vị Hải Thần. Anh ấy cần gia tăng hồn hoàn cho hai võ hồn lên thành cửu hoàn. Bên cạnh đó, còn phải tập hợp đủ toàn bộ hồn cốt và tiêu diệt Thâm Hải Ma Kình Vương. Và với bản lĩnh cùng với một chút may mắn, trong quá trình trở lại Hải Thần Đảo, Đường Tam đã rất nhanh đánh bại và lấy được khối hồn cốt thân thể của Thâm Hải Ma Kình Vương có tu vi gần 100 vạn năm để hoàn thành cho mình hạng mục mà Hải Thần giao phó. Cùng với đó, anh ấy cũng xuất sắc hoàn thành tất cả các hạng mục còn lại và trở về Hải Thần Đảo tiến hành quá trình truyền thừa thần vị. Và tiếp theo, trong quá trình truyền thừa thần vị của mình, Đường Tam nhờ có được rất nhiều hồn cốt, anh ấy đã rất may mắn khi toàn bộ những khối hồn cốt đều được cải tạo lại và trở thành chiến giáp cùng Hải Thần 8 cánh, hết sức huyễn lệ, cho dù là Hải Thần 3 tấc đông đời trước cũng không có được. Và liệu rằng những khối hồn cốt nào đã tiến hóa giúp Đường Tam có được chiến giáp cùng Hải Thần 8 cánh nhỉ? Vậy thì ở video này, chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút nhé! Đầu tiên, chúng ta sẽ bắt đầu với khối hồn cốt cực kỳ quan trọng, đó chính là tinh thần ngưng tụ trí tuệ đầu hồn cốt, tu vi 5 vạn năm. Đối với Đường Tam, khối hồn cốt này tu vi của nó tuy không cao, thế nhưng trải qua quá trình tiến hóa, hiệu quả cùng năng lực của nó cũng dần trở nên hết sức bá đạo. Thậm chí, so với hồn cốt 10 vạn năm, nó cũng không thua kém là mấy. Và sau khi Đường Tam bước vào quá trình truyền thừa, nhờ vượt qua được cửa ải đầu tiên là tình ái, Đường Tam đã thành công cải tạo khối hồn cốt này và biến nó trở thành Tam Xoa Khôi, một trong những vị trí cực kỳ quan trọng để kết nối Đường Tam cùng với Tam Xoa Kích. Tiếp theo, sau đầu hồn cốt sẽ là hồn cốt cánh tay phải của Thiên Thanh Ngưu Mãng, tu vi 10 vạn năm. Đối với khối hồn cốt này, trong quá trình bước vào khảo nghiệm thứ hai, Đường Tam suýt chút nữa đã thất bại. Thế nhưng rất may, linh hồn Thiên Thanh Ngưu Mãng đã xuất hiện kịp thời và nhắc nhở Đường Tam khiến anh ấy bình tĩnh trở lại và vượt qua cửa ải thứ hai và thành công cải tạo hồn cốt, biến nó trở thành khải giáp tay phải của mình. Sau đó, đến khối hồn cốt tay trái, khối hồn cốt này đến từ Thái Thản Cự Viên, có tu vi 10 vạn năm. Đối với khảo nghiệm thứ ba, để cải tạo hồn cốt, Đường Tam đối diện với dục vọng khi Thiên Nhiệt Tuyết không mảnh vải che thân đang mời gọi mình. Tuy vậy, nhờ có tình yêu với Tiểu Vũ cùng bản lĩnh nam nhi, Đường Tam đã không chần chừ mà vượt qua một cách dễ dàng. Qua đó, anh ấy cũng thành công cải tạo hồn cốt và biến nó trở thành khải giáp tay trái trong bộ chiến giáp của mình. Tiếp theo, sau khối hồn cốt tay trái đến hồn cốt chân phải, khối hồn cốt này do mẫu thuẫn của Đường Tam sau khi hiến tế để lại, tu vi của nó cũng là 10 vạn năm. Trong quá trình rút ra để cải tạo, Đường Tam bước vào khảo nghiệm thứ tư và một lần nữa cảnh tượng An Ngân hiến tế lại xuất hiện. Lúc này, chỉ cần Đường Tam tác động vào đám người kia, anh ấy đã có thể cứu được mẹ mình. Thế nhưng, Đường Tam đã không làm như vậy. Và cũng nhờ có sự cứng cỏi đó, Đường Tam đã vượt qua cửa ải thứ tư. Qua đó, thành công cải tạo hồn cốt chân phải và biến nó trở thành khải giáp chân phải trong chiến giáp của mình. Kế tiếp, sau hồn cốt chân phải của An Ngân, Đường Tam đến với khối hồn cốt chân trái của Tà Ma Hổ Kình Vương có tu vi 10 vạn năm. Trong quá trình cải tạo nó, ngay khi bước vào khảo nghiệm thứ 5, cảnh tượng Tiểu Vũ hiến tế lại một lần nữa hiện ra. Thế nhưng, sau rất nhiều lần lọt vào ảo cảnh kiểu này, tâm trí Đường Tam đã rất vững vàng. Bởi vậy, anh ấy cũng nhanh chóng vượt qua nó. Qua đó, anh ấy cũng thành công cải tạo hồn cốt chân trái, biến nó thành khải giáp chân trái trong bộ chiến giáp của mình. Tiếp đến khảo nghiệm thứ 6, Đường Tam tới với hồn cốt thứ 6 chính là thân thể hồn cốt. Khối hồn cốt này đến từ một con Thâm Hải Ma Kình Vương, tu vi gần 100 vạn năm. Cũng bởi vì khối hồn cốt này quá mạnh mẽ mà trong quá trình rút ra hồn cốt và cải tạo nó, Đường Tam đã phải đối mặt với sự đau đớn tột độ. Không chỉ vậy, anh ấy còn phải đối mặt với sự khiêu khích tới từ Thâm Hải Ma Kình. Thế nhưng, mặc cho sự khiêu khích tới từ tên gia hỏa kia, Đường Tam vẫn vô cùng bình tĩnh vượt qua cửa ải thứ 6. Qua đó, thành công cải tạo hồn cốt thân thể, biến nó trở thành áo giáp trước ngực, giúp gắn kết Hải Thần Thần Trang trở thành chiến giáp hoàn chỉnh. Và cuối cùng, đến với khảo nghiệm thứ 7, trong thất tình lục dục, Đường Tam sẽ phải cải tạo khối ngoại phụ hồn cốt Bát Chu Mâu của mình. Đối với khối hồn cốt này, do Đường Tam đã gắn bó quá lâu, chính vì thế, rút nó ra, Đường Tam phải chịu đau đớn đến tột độ. Tuy nhiên, sau một thời gian chịu đựng nó, cuối cùng, anh ấy đã đạt được thành quả cực kỳ lớn khi khối ngoại phụ hồn cốt kia đã trở thành Hải Thần 8 cánh vô cùng huyễn lệ, cho dù Hải Thần 3 tấc đông đời trước cũng không có được. Có thể nói, nhờ sự tiến hóa của tất cả những khối hồn cốt trên người, Đường Tam đã giúp cho chiến lược cùng với tốc độ của mình tăng lên đến kinh người. Nhờ vậy, trong những lần chiến đấu 1 với 1, Đường Tam luôn là người chiếm lợi thế, quả là bá đạo đúng không các bạn?